Ở một vương quốc xinh đẹp nọ, có một vị vua và hoàng hậu tốt bụng, sinh hạ được một nàng công chúa xinh đẹp. Làn da của nàng trắng như tuyết, môi đỏ như son và tóc đen bóng như gỗ mun. Đức vua và hoàng hậu đặt tên cho nàng là Bạch Tuyết. Nhưng không lâu sau đó, hoàng hậu mắc bệnh và qua đời. Một năm sau, nhà vua cưới một người phụ nữ xinh đẹp khác. Vị hoàng hậu mới này rất xinh đẹp, nhưng lại xấu xa và hay ghen tị. Điều bà ta không thể chấp nhận được nhất chính là có người phụ nữ nào xinh đẹp hơn mình. Bà ta có một chiếc gương thần, mỗi ngày bà ta đều hỏi nó: "Gương thần ơi gương thần, ai là người phụ nữ xinh đẹp nhất trên thế gian này?" Mỗi lần, gương thần đều trả lời: "Đương nhiên, đó chính là người rồi, thưa hoàng hậu cao quý." Nhưng khi Bạch Tuyết càng lớn, thì nàng lại cao và trở nên xinh đẹp hơn, lung linh hơn cả ánh mặt trời. Một ngày nọ, hoàng hậu nhìn vào trong gương và hỏi như thường lệ: "Gương thần ơi gương thần, ai là người phụ nữ xinh đẹp nhất trên thế gian này?" Nhưng lần này, gương thần trả lời hoàng hậu: "Thưa hoàng hậu yêu quý của ta, người đã đẹp nhưng Bạch Tuyết còn đẹp hơn người gấp nghìn lần." Sau khi nghe xong, hoàng hậu độc ác cảm thấy cực kỳ tức giận và ghen tức. Bà ta đã ra lệnh cho một người thợ săn bí mật đi giết công chúa. Nhưng khi tìm thấy Bạch Tuyết trong rừng, người thợ săn tốt bụng không đành lòng làm hại một cô gái tử tế như thế, cho nên ông đã để nàng trốn thoát. Bạch Tuyết cứ mải miết chạy trốn vào sâu trong rừng, trong nỗi tuyệt vọng. Bỗng nhiên, nàng nhìn thấy một căn nhà gỗ nhỏ trước mặt. Bạch Tuyết đẩy cửa bước vào nhà, nàng nhìn thấy 7 chiếc giường bé nhỏ bên trong, còn có một cái bàn cũng nhỏ nhắn với 7 cái đĩa và 7 ly nước bé nhỏ đang bày trên bàn. Trên những chiếc đĩa nhỏ có những cái bánh mì nhỏ nhắn, và trong ly thì có nước trái cây. Bởi vì quá đói và mệt mỏi, cho nên Bạch Tuyết đã ăn bánh mì và uống nước trên bàn. Sau đó, nàng nằm trên một chiếc giường và ngủ thiếp đi. 10 giờ tối, những chủ nhân của ngôi nhà nhỏ đã về đến nhà. Họ là 7 chú lùn bé nhỏ. Những chú lùn tốt bụng nhìn thấy Bạch Tuyết xinh đẹp đang nằm ngủ thì không muốn đánh thức nàng. Khi Bạch Tuyết thức dậy, nàng kể cho 7 chú lùn tốt bụng nghe về câu chuyện bất hạnh của mình. Sau khi nghe câu chuyện, tất cả bọn họ đều cảm thấy rất đau lòng cho Bạch Tuyết. Vì vậy họ đã để nàng ở lại trong nhà gỗ, từ đó họ trở thành bạn tốt của nhau. Sau khi người thợ săn quay về, bà hoàng hậu độc ác cứ đinh ninh rằng Bạch Tuyết đã chết. Nên bà ta vui vẻ chạy đến và hỏi gương thần: "Gương thần ơi gương thần, ai là người phụ nữ đẹp nhất trên thế gian này?" Nhưng gương thần lại nói: "Hoàng hậu cao quý của ta ơi, ở đây người là đẹp nhất, nhưng Bạch Tuyết đang sống với 7 chú lùn tại bên kia sườn núi còn xinh đẹp hơn người gấp nghìn lần." Hoàng hậu giận dữ, ngay lập tức cải trang thành một người phụ nữ nghèo khó. Bà ta đi đến trước nhà của 7 chú lùn và lừa Bạch Tuyết ra ngoài. Sau đó, bà ta siết cổ Bạch Tuyết bằng một sợi duy băng. Bạch Tuyết ngã xuống đất và bất tỉnh. Đêm đến, khi những chú lùn quay về nhà thì phát hiện Bạch Tuyết đang nằm bất động trên mặt đất. Họ nhanh chóng cắt sợi dây duy băng trên cổ Bạch Tuyết và từ từ nàng đã tỉnh lại. Mụ hoàng hậu độc ác nghĩ rằng công chúa đã chết rồi, nên rất vui mừng. Bà ta ngay lập tức hỏi gương thần: "Gương thần ơi gương thần, ai là người phụ nữ xinh đẹp nhất trên thế gian này?" Gương thần trả lời rằng Bạch Tuyết là người đẹp nhất. Mụ hoàng hậu tức tối đến tím cả mặt mày. Ngày hôm sau, mụ ta giả trang thành một bà lão bán lược và đến nhà của 7 chú lùn. Bạch Tuyết tốt bụng mở cửa mua giúp bà lão một chiếc lược để chải tóc cho mình. Nhưng ngay khi chiếc lược chạm vào mái tóc của nàng, Bạch Tuyết bị trúng lời nguyền và ngã trên mặt đất bất tỉnh. Đêm đến, khi những chú lùn quay về nhà thì phát hiện Bạch Tuyết đang nằm bất động, nên đã nhanh chóng gỡ chiếc lược ra. May thay Bạch Tuyết dần tỉnh dậy. Mụ hoàng hậu độc ác sung sướng quay về tòa lâu. Mụ cất cao giọng hỏi gương thần: "Gương thần ơi gương thần, bây giờ ai là người phụ nữ đẹp nhất thế gian này?" Gương thần đáp lại rằng người đó đương nhiên là công chúa Bạch Tuyết. Mụ ta gào lên: "Ta phải giết chết Bạch Tuyết." Mụ hoàng hậu độc ác lại giả trang thành một bà lão bán táo và đến trước cửa nhà 7 chú lùn. Mụ ta nhặt ra một quả táo độc đỏ căng bóng và bảo Bạch Tuyết hãy ăn nó. Bạch Tuyết nhận lấy quả táo, cắn một miếng, ngay lập tức ngã xuống và qua đời vì bị trúng độc. Mụ hoàng hậu độc ác quay về tòa lâu đài. Cuối cùng mụ ta đã nhận được câu trả lời mà mụ mong muốn từ gương thần.
Mụ ta nhìn vào người phụ nữ xinh đẹp nhất thế gian trong gương và mỉm cười độc ác. Các chú lùn về nhà và nhìn thấy Bạch Tuyết, nhưng lần này nàng thậm chí đã không còn một hơi thở nào. Họ tìm mọi cách để cứu sống nàng, nhưng không có tác dụng. Quá buồn bã và không thể chấp nhận việc phải chôn Bạch Tuyết, họ đặt nàng vào trong một cỗ quan tài bằng pha lê. Bạch Tuyết nằm trong quan tài, trông vẫn còn rất xinh đẹp, cứ như thể nàng chỉ đang say ngủ. Một ngày nọ, có một chàng hoàng tử quý tộc đi ngang qua khu rừng và thấy Bạch Tuyết. Chàng hỏi các chú lùn rằng liệu có thể để chàng đưa Bạch Tuyết về vương quốc của chàng được hay không. Những chú lùn tốt bụng đồng ý, và rồi những hầu cận của hoàng tử nhấc chiếc quan tài lên. Nhưng vì đường khá trơn nên họ bất cẩn đâm nhào vào một cái cây lớn trên đường. Miếng táo độc mắc kẹt trong cổ họng của Bạch Tuyết bỗng văng ra ngoài, nàng chậm chậm mở mắt. Công chúa Bạch Tuyết đã sống lại. Sau khi nhìn thấy chàng hoàng tử anh tuấn cao quý, ngay lập tức nàng đã đem lòng yêu mến và đồng ý lời cầu hôn của chàng. Họ quay về lâu đài và tổ chức một hôn lễ hoành tráng. Mụ hoàng hậu độc ác cũng được mời tới tham dự đám cưới của họ. Nhưng ngay sau khi nhìn thấy Bạch Tuyết, mụ ta đã tức chết vì quá giận dữ. Từ đó về sau, hoàng tử cùng Bạch Tuyết và 7 chú lùn sống hạnh phúc bên nhau mãi mãi.